Sau khi ly hôn để theo đuổi tình yêu lý tưởng, người phụ nữ để con gái ruột ở nhà ngoại mà không quan tâm, rồi cô ấy đi chăm sóc con gái 8 tháng tuổi của người chồng mới. Không ngờ 14 năm sau, người phụ nữ bị đuổi ra khỏi nhà, con gái riêng của chồng cũng không nhận cô là mẹ. Giờ đây, cô chỉ có thể tạm trú tại nhà con gái ruột. Cô gọi nhân viên hòa giải đến để nhờ giúp đỡ. Tôi bị anh ta đuổi ra ngoài rồi. Anh ta đánh đập và chửi mắng cô à? Đúng vậy, nếu cô không ra ngoài thì sao? Thì cả mạng cũng bị anh ta lấy mất thôi. Dù sao thì anh ta cũng như biến thành một kẻ điên loạn vậy. Tôi không còn nơi nào để đi cả. Người phụ nữ kể khổ với nhân viên hòa giải rằng trong 14 năm qua, người chồng mà cô hết lòng yêu thương thường xuyên ra ngoài trăng hoa. Thậm chí anh ta còn bạo hành gia đình cô. Dù chồng không chung thủy, cô vẫn hy vọng có thể duy trì mối quan hệ này. Nhiều năm qua, cô luôn âm thầm chịu đựng, nhưng sau 14 năm, chồng cô không những không thay đổi, mà giờ đây còn phải là một người phụ nữ lái xe BMW. Thậm chí còn muốn đuổi cô ra khỏi nhà vì người phụ nữ đó. Người phụ nữ đó giàu lắm sao? Đúng. Cô ta lái chiếc BMW của mình đi dạo quanh khu dân cư chỗ chúng tôi, như thể khoe khoang tài sản vậy. Anh ta chính là vì cô ta có BMW, có tiền, nên mới hại tôi thê thảm như vậy. Ta đánh tôi đến mức phải rời khỏi đó. Sau đó, người phụ nữ dẫn nhân viên hòa giải ra ngoài và kể rằng chồng cô sở hữu một tòa nhà 5 tầng gần ga xe khách Tây Trường Sa. Bình thường, chồng cô cho thuê 4 tầng, mỗi tháng thu được một khoản tiền thuê đáng kể. Điều này khiến cuộc sống của họ khá dư dả. Nhắc đến đây, người phụ nữ giận dữ nói rằng nếu không có sự xuất hiện của người phụ nữ lái xe BMW, cô sẽ không rơi vào hoàn cảnh này. Nói xong, cô định dẫn nhân viên hòa giải đi đòi công bằng. Nhưng khi bước vào nhà, họ phát hiện hôm nay chỉ có con gái riêng của chồng ở nhà. Cháu có đồng ý cho bố dẫn cô kia về nhà không? Anh ta lại không chịu ly hôn với tôi. Cháu gọi bố về đi. Anh ta không chịu ly hôn, lại còn dẫn cô kia về, không cho tôi vào nhà. Giờ phải làm sao đây? Ly hôn thì không phải xong rồi sao? Con gái riêng của chồng vẫn không đáp lại. Sau đó, cô bé đóng cửa phòng, không thèm để ý. Thấy tình cảnh này, người phụ nữ càng tức giận. Cô tự ý lục lọi trong nhà. Cô phát hiện trong nhà có thêm vài chiếc váy. Thậm chí trên ban công còn có quần áo của một người phụ nữ khác. Người phụ nữ tức giận gọi điện liên tục cho chồng, nhưng không thể liên lạc được. Cô hy vọng con gái riêng của chồng sẽ giúp khuyên nhủ anh ta, nhưng đáp lại chỉ là tiếng nhạc được vặn to đột ngột. Người phụ nữ cảm thấy vô cùng tủi thân. Cô đã bỏ rơi con gái ruột để chăm sóc con gái riêng của chồng, nhưng lại nhận được kết cục như thế này. Anh nhìn con bé này đi. Nó đúng là không có giáo dưỡng. Con gái ruột của tôi 4 tuổi thì tôi ly hôn. Tôi cũng không mang nó theo. Cho đến lúc nó kết hôn, tôi vẫn chưa từng nuôi dạy nó. Tôi toàn tâm toàn ý sống với anh ta. Tôi còn không mang con bé theo, chỉ để có thể ở lại trong cái nhà này. Cô coi đứa con gái này quan trọng đến vậy sao? Đúng vậy. Không ngờ lại thành ra như thế này. Con gái tôi được xử cho tôi nuôi, nhưng tôi chưa bao giờ để con bé ngủ lại đây. Chưa từng dẫn con bé về nhà này, chỉ để nó ở nhà mẹ ruột thôi. Từ trước đến giờ cũng chẳng quan tâm. Tôi đi làm thì ở bên nhà anh ta luôn. Có khi 1-2 năm cũng không về nhà một lần. Người phụ nữ từng là nhân viên soát vé xe buýt. Mỗi ngày trong giờ cao điểm đi làm, cô luôn thấy người đàn ông trên xe. Ban đầu, cô nghĩ anh ta thầm yêu mình. Nhưng sau khi anh ta mất 1 năm để theo đuổi cô mới phát hiện anh ta không thực sự thích cô, mà chỉ thích làm kẻ móc túi trên xe. Theo đuổi cô có lẽ cũng để cô làm người cảnh giới. Khi tình cảm đã mặn nồng rồi, tôi mới biết anh ta là kẻ trộm trên xe buýt. Tôi chỉ muốn anh ta đừng làm chuyện đó nữa. Tôi cũng khuyên anh ta hoàn lương và tìm một công việc khác. Chứ như hiện tại cứ như thể tôi đi làm chỉ để nuôi anh ta vậy. Vậy là cô ngày ngày làm nhân viên bán vé để nuôi anh ta. Đúng vậy, không chỉ nuôi anh ta mà còn phải nuôi cả con gái anh ta nữa. Điều kiện duy nhất là anh ta đừng đi ăn trộm, đúng chứ? Người phụ nữ ban đầu tin vào sức mạnh của tình yêu, rằng nó có thể khiến chồng thay đổi. Nhưng sau đó, chồng không những không thay đổi, mà cô còn bị chồng đánh đập. Sau đó, người phụ nữ kiện ly hôn, nhưng bị chồng thẳng thừng từ chối. Ngày hôm sau, nhân viên hòa giải tìm thấy người đàn ông tại một tiệm đánh bài. Người phụ nữ lao vào túm lấy anh ta, yêu cầu hoặc ly hôn và chia đôi căn nhà, hoặc để cô quay về nhà. Nhưng người đàn ông không nói một lời, rồi lặng lẽ biến mất trong tầm mắt. Ngày hôm sau, người đàn ông mang bằng chứng đến gặp riêng nhân viên hòa giải, nói rằng người phụ nữ toàn bộ là bịa đặt. Anh ta có đầy đủ bằng chứng, thậm chí có thể đưa nhân viên hòa giải đến đồn công an để kiểm tra. Biên bản đăng ký vụ việc báo cảnh sát là vào năm 2016. Ngày 28 tháng 9, đây là bản sao mà tòa án đưa cho tôi. Là cô ta báo cảnh sát. Sau đó, lý do được nói là có bạo lực gia đình. Theo tìm hiểu thì là do chồng của người báo án không cho cô ấy vào nhà, dẫn đến tranh chấp. Có bạo lực gia đình không? Thật sự là không có. Tôi không lừa các bạn đâu. Không có ghi chú gì, đúng không?
Các bạn thấy không, không có gì cả. Nếu thực sự có chuyện đó, đồn công an chắc chắn sẽ ghi rõ tình tiết này. Tôi nói cho các bạn biết là do luật sư của cô ấy bày cho làm như vậy. Đây là 2 biên bản lập khi người phụ nữ báo cảnh sát, đủ để chứng minh anh ta không bạo hành gia đình. Sau đó, người đàn ông đưa ra thêm bằng chứng khác, cho thấy tất cả là do người phụ nữ tự dựng chuyện. Không phải anh ta muốn đuổi cô ra khỏi nhà, mà là cô muốn giết anh ta. Đây là trên giường, thấy chưa? Trên giường là gì vậy? Cô ta đã đốt cả rừng cháy rồi. Tôi hiểu rồi, phần đen đó là tro. Tôi còn thắc mắc cái màu đen đó là gì, thì ra là cô ta đốt giường. Hôm qua cô đã vào phòng xem rồi phải không? Trên giường vẫn còn dấu vết cháy. Lúc đó anh bị lửa thiêu tỉnh dậy, hay nghe thấy gì đó rồi mới tỉnh? Lúc đó tôi đang nằm ngủ trên giường. Tôi không hiểu tại sao bây giờ vẫn còn vết cháy. Tại sao cô ta lại hận anh đến thế? Anh nghĩ thử xem phải hận đến mức nào mới có thể muốn đưa chồng mình vào chỗ chết như vậy. Cô từng tiếp xúc với cô ta. Cô ta có phải là người biết lẽ phải không? Nếu không, oán hận đó là thế nào? Sao một người phụ nữ lại hận chồng mình đến vậy? Phải biết rằng khi người phụ nữ đến, con gái riêng của chồng 18 tháng tuổi, nghĩa là từ khi cô bé bắt đầu nhận thức, người phụ nữ đã luôn chăm sóc cô bé. Vậy oán hận đó lớn đến mức nào? Nhân viên hòa giải có thể trả lời không? Trước lời kể của người phụ nữ lái xe BMW, người đàn ông thẳng thừng nói đó là bịa đặt. Vậy dạo gần đây anh hay lái chiếc BMW đó là chuyện gì thế? Chúng ta ngồi chung một xe thì có vấn đề gì không? Tôi ngồi chung xe với anh cho tôi mượn xe lái thì có được không? Tại sao lại không được? Chúng ta là bạn mà. Đã thân đến mức làm bạn rồi sao? Tại sao lại không thể chứ? Chúng tôi là bạn bè. Anh với cô ấy mà cũng là quan hệ bạn bè sao? Tất nhiên rồi. Tại sao lại không được? Cô không tin à? Trong số những người xung quanh tôi có xe. Tôi mở lời, ai cũng cho tôi mượn xe. Giữa con người với nhau có những mức độ nhất định, cũng có những ranh giới nhất định. Vượt qua ranh giới đó thì sẽ trở thành mập mờ, không bình thường. Cho nên, nói một cách thẳng thắn đi. Có một ranh giới nhất định, anh là anh, tôi là tôi. Đến với nhau vui vẻ, chia tay cũng nhẹ nhàng. Trước yêu cầu chia nhà của người phụ nữ, người đàn ông đưa ra một giấy tờ, cho thấy căn nhà được xây vào năm 2001. Trong khi anh ta và người phụ nữ kết hôn năm 2003, xét về lý hay tình, cô ấy không được chia nhà. Quan trọng hơn, chuyện cô ấy nói anh ta là móc túi. Một người giàu có như anh ta, là chủ hộ di rời, dù có bị điên cũng không đi làm móc túi trên xe. Hàng xóm xung quanh có ý kiến trái chiều. Danh tiếng của người phụ nữ rất tệ và cô ấy dễ làm những việc cực đoan. Nhưng một số hàng xóm cũng nói người đàn ông không hoàn toàn vô tội. Một tối trước đó, họ nghe thấy người đàn ông và người phụ nữ cãi nhau to. Sau khi đuổi người phụ nữ ra khỏi nhà vài ngày trước, người đàn ông thực sự có quan hệ mờ ám với người khác giới, trông giống như ngoại tình. Ngày hôm sau, nhân viên hòa giải gọi cả hai đến. Người đàn ông nói không cần hòa giải. Người phụ nữ lập tức ôm chặt anh ta và hét lên rằng anh ta đánh cô. Người phụ nữ và người đàn ông cãi nhau. Không cần phải nói nhiều nữa, anh đánh tôi đi. Anh mà đánh tôi thì gọi 110 đi. Đồn công an ngay đây thôi. 110 đến rồi. 110 đến rồi. Bình tĩnh lại. Anh đánh đi. Nếu cô không xử lý chuyện này cho ổn, tôi sẽ liều mạng với hắn. Mục đích cuối cùng của chúng ta trong chuyện này là giải quyết cho xong. Chủ yếu là phải giải quyết ổn thỏa chuyện này. Cô muốn ly hôn và chia nhà của chồng, nhưng luật sư nói với cô rằng điều đó là không thể. Căn nhà hoàn toàn là tài sản trước hôn nhân của người đàn ông. Nếu người phụ nữ không đồng ý ly hôn, cô hoàn toàn có quyền ở lại căn nhà. Nếu cô có bằng chứng, cô cũng có thể được bồi thường một khoản. Nhưng cô không có bằng chứng mà vẫn muốn chia nhà. Cuối cùng, người phụ nữ đồng ý ly hôn. Tòa án phán quyết căn nhà không liên quan đến cô. Cuối cùng, người phụ nữ kể khổ với luật sư, nói rằng vấn đề không chỉ từ một phía. Cô đã chịu đựng anh ta suốt bao nhiêu năm như vậy. Theo quan điểm của tôi cho rằng khi người đàn ông lần đầu tiên có hành vi bạo lực gia đình, lần đầu tiên anh ta đi ngoại tình, thì lúc đó cô nên giữ lại các bằng chứng liên quan. Ví dụ như khi anh ta muốn làm lành với cô, khi anh ta đối xử tốt với cô nên yêu cầu anh ta viết giấy cam kết, để ngày sau có bằng chứng cáo buộc.
Anh ta đã nhiều lần dùng cách này để níu kéo cô như vậy rồi. Điều đó khiến anh ta nghĩ rằng cái giá phải trả rất thấp. Vậy nên anh ta càng được nước lần tới. Đó là vì cô đã dung túng anh ta hết lần này đến lần khác. Mười mấy năm qua, mối quan hệ giữa hai người đã trở thành như vậy. Không chỉ là lỗi của anh ta, mà thực ra cũng là do cô dung túng. Cô tự chuốc lấy, đúng chứ? Và câu chuyện hôm nay tạm dừng ở đây. Làm xong tập này, mình cảm thấy lú như con cú luôn. Mọi người xem xong tập này có những quan điểm gì? Hãy để lại ý kiến bình luận nha. Và hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.